Rồi xin phép lên sóng nha anh em, một em Mio kiển nhẹ ha, xe màu cam đi tem chrome. Nếu anh em muốn lấy Boforot thì thêm ốc lúa ha. Xe thì máy đang nổ. Này chạy rất là lực luôn ha, thắng đĩa, tấn công thắng đĩa, đèn đuốc đầy đủ, đó, còi kiết đồ đầy đủ luôn ha. Xi nhan 3 giây. Giờ mà lấy xe mà lấy lung bô thì cộng thêm một củ thôi, còn không thì mình có thể giữ lại bô được. Xe đang đi bô zin ha, nhưng mà con này nó đi bô Forot thì nó đúng bài hơn, nồi bô ha, có hình nồi bô. Bô này thì full bass rồi, anh em về chỉ việc gắn như zin thôi. Có hai option cho lựa chọn ha. Cảm ơn em, nhớ follow kênh.